về khổ hoang mê, chóng quay về bờ giác. Nam mô Hương cúng dường Bồ Tát. Nam mô Hương cúng dường Bồ Tát. Nam mô Hương cúng dường Bồ Tát Ma Tát. Tam vương vô thượng tôn, tam giới vô luân thất, thiên nhân chi đạo sư tử sanh chi từ phụ, nhất niệm quý năng diệt tam kỳ nghiệp, xưng dương nhược tăng thang ức kiếp mạc năng tầng. Năng lệ xả lệ tánh không tịch, cảm ứng đạo giáo năng tư nghị, ngã thứ đạo trang như đế châu, thập phương chư Phật hành hiền trung, ngã thân anh hiền chư Phật tiền, đầu diện tiếp tục quy mạng lệ. Con xưa lỡ tạo bao ác nghiệp, đều vì vô thế tham sân si, từ thân miệng ấy mà sinh ra, hết thảy con này xin sám hối. Chí tâm đảnh lễ Nam mô tầng hư không biến pháp giới quả hiền vị lai, thọ phương chư Phật tôn pháp hiền thanh tăng thượng trụ tam bảo. Chí tâm đảnh lễ Nam mô Ta Bà Giáo Chủ Điều Ngự Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Long Hoa Giáo Chủ Di Lặc Tôn Phật, Đại Trí Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát, Đại Hạnh Phổ Hiền Bồ Tát, Hộ Phạm Chư Tôn Bồ Tát, Linh Sơn Hội Thượng Phật Bồ Tát. Chí tâm đảnh lễ Nam mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi A Di Đà Phật. Đại Bi Quang Thế Âm Bồ Tát, Đại Thế Chí Bồ Tát, Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát, Thanh Tịnh Đại
lương xa nhiều ngọc giới mong huân chư Phật hải hội tận diệu văn tuệ sư kiến tường văn thành ấy phương ân chư Phật hiện toàn thân Nam mô Hương Vân Cái Bồ Tát. Nam mô Hương Vân Cái Bồ Tát. Nam mô Hương Vân Cái Bồ Tát. Tịnh pháp giới chân ngôn an lam an lam an lam an lam an lam an lam an lam. Tịnh khẩu nghiệp chân ngôn tu rì ma tu rì ta bà tu rì ma tu rì ta bà tu rì ma tu rì ta bà. Tình tam nghiệp chân ngôn an ta phà ba phà trực đà ta phà đàn mà ta phà ba phà trực đồ ham an ta phà ba phà trực đà ta phà đàn mà ta phà ba phà trực đồ ham an ta phà ba phà trực đà ta phà đàn mà ta phà ba phà trực đồ ham an thổ địa chân ngôn nam mô tam an đa môn đà nam an đồ rô địa vi ta ba nam mô tam an đa môn đà nam an đồ rô địa vi ta bà nam mô tam an đa môn đà nam an đồ rô địa vi ta bà. Phổ cũng dương chân ngôn an nắng tam bà pha phiệt nhật ra hồng an nắng tam bà pha phiệt nhật ra hồng an nắng tam bà pha phiệt nhật ra hồng. Mai bán nhà ba la mật đa tâm kinh quán tự tại Bồ Tát hành thâm bát nhà ba la mật đa thời chiếu kiến ngụ ưng giai không đồ nhân thiết khổ anh xa lời thế sanh bất gì không bất gì sanh tức thì không tức thì sanh thọ tưởng hành thức diệt phục như thì xa lời thế đi chứ không tưởng bất sanh bất diệt bất cầu bất tình bất tăng bất giảm thế có không trung vô sanh vô thọ tương hành thức vô nhàn nhị ti thiệt thân ý vô sắc thanh hương vị sung pháp vô nhàn giới này chi vô ý thức giới vô minh diệt vô minh tầng này chi vô lão tứ diệt vô
vô lão tử tầng vô tâm nhiên đạo vô trí diệu vô đăng về vô sở đăng cố bồ đề tăng đoái bát nhà ba la mong đa cô tâm vô quái ngài cô vô hữu khùng vô viễn ly điên đạo hồng tường cứu cánh niết bàn tam thế chư Phật bát nhã ba la mừng đa cô đăng nâu đa la tam biểu tam bồ đề cô đi bát nhã ba la mừng đa thì đại thân chú thì đại minh chú thì vô thường chú thì vô đẳng đẳng chú năng trừ nhân thiết vô chân thiền bận hư cô thiên bát nhã ba la mừng đa chủ từng chủ viên hiện đề ba la tăng hiện đề bồ đề tăng ba hiện đề ba la tăng hiện đề bồ đề tăng ba hiện đề ba la tăng hiện đề bồ đề tăng ba vàng sanh quyến định chân ngôn nam mô a di đà ya ra tha ya ra điện ya tha di rì đô ba tỳ a di rì đa tăng nam ba tỳ a di rì đa tỳ ca lang đế a di rì đa tỳ ca lang đa ya di nì ya na di đa ca lệ ta bà ha vàng sanh quyến định chân ngôn nam mô a di đà ya ra tha ya ra điện ya tha di rì đô ba tỳ a di rì đa tăng nam ba tỳ a di rì đa tỳ ca lang đế a di rì đa tỳ ca lang đa ya di nì ya na di đa ca lệ ta bà ha nam mô a di đà ya ra tha ya ra điện ya tha di rì đô ba tỳ a di rì đa tăng nam ba tỳ a di rì đa tỳ ca lang đế a di rì đa tỳ ca lang đa ya di nì ya na di đa ca lệ ta bà đệ tử chúng con từ vô thể gây bao tội ác bởi lầm mê đắm trong sanh tử đã bao lần nay đến trước đại vô thượng giác biển trần khổ lâu đời lưng lạc với sinh linh vô số điêu tàn sống trong kiếp lầm than con lạc lõng không nhìn phương hướng đàn con dạy từ lâu vất vườn hôm nay trong thấy đạo huy hoàng xin hướng về núp bóng từ quang lạy Phật tổ soi đường dẫn bước bao tội khổ trong đường ác trường
sân si mạng gây nên, thì hôm nay giữ trọn lời nguyện. Xin sám hối để lòng thanh thoát, chỉ Phật quang minh như nhật nguyện. Từ bi vô lượng cứu quần sanh, ôi từ lâu ba chốn ngục hình, giam giữ mãi con nguyện ra khỏi, theo gót Ngài vượt qua khổ ải. Nương thiện từ vượt bể ái hà, nhớ lời Ngài bờ giác không xa. Hành thập thiện cho đời tươi sáng, bỏ việc ác cho đời quang đãng, đem phúc lành gieo rắc phàm nhân, lời ngọc vàng ghi mãi bên lòng. Con nguyện được sống đời rộng rãi, con niệm Phật để lòng nhớ mãi. Hình bóng Ngài cứu khổ chúng sanh, để theo Ngài trên bước đường lành. Chúng con khổ nguyện xin cứu khổ, chúng con khổ nguyện xin tự độ. Ngoài tham lam sân hận ngập trời, phá si mê trí huệ tuyệt vời, con nhớ Đức Di Đà Lạc Quốc Phật A Di Đà thân kim sắc, tương tốt quang minh từ trang nghiêm. Năm tổ di quyển chuyển bạch hào, bốn biển lớn trong gần mắt biết, trong hào quang hóa vô số Phật, vô số Bồ Tát hiện ở trong 48 nguyện độ chúng sanh. Chính phẩm sen vàng lên giải thoát, quy mạng lễ Di Đà Phật ở phương Tây thế giới an lành. Con nay xin phát nguyện vãng sanh, cuối xin đức từ bi tiếp độ. Nam mô Tây phương Cực Lạc thế giới đại từ đại bi, tiếp dẫn đạo sư A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà
Đà Phật. Nam mô A Di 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 Đà Phật. Nam mô Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát. Nam mô Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát. Nam mô Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát. Đệ tử chúng con hiện là phàm phu trong vòng sanh tử, tội chướng sâu nặng, lúng chuyển xấu đường, khổ không nói được, lấy gặp trí thức được nghe danh hiệu, bổn nguyện công đức Phật A Di Đà. Một lòng xưng niệm cầu nguyện vãng sanh, nguyện Phật từ bi xót thương chẳng bỏ, phóng quang nhiếp thọ. Đệ tử chúng con chưa biết thân Phật, tướng tốt trang nghiêm
Phật thị hiện cho con được thấy, lại thấy tướng màu quang âm thế chí các chúng Bồ Tát và thế giới kia thanh tình trang nghiêm, vẻ đẹp quang minh, xin đều thấy rõ. Chúng con nguyện lâm chúng không chướng ngại, Phật Di Đà đến rước từ xa, Quán Âm cam lộ rưới nơi đầu, thế chí kim đài trao đỡ gót, trong một xác na lìa ngũ trượt, khoáng tay có duỗi đến liên trì, khi hoa sen nở thấy từ tôn, nghe tiếng pháp màu liền liễu ngộ, ngộ rồi liền chứng vô sanh nhận, không rời án dưỡng lại ta bà, khéo đem phương tiện lợi quần sanh, hay lấy trần lao làm Phật sự. Con nguyện như thế Phật chứng trì, kết cuộc về sau được thành tựu, xin đem công đức niệm Phật này hồi hướng bốn ân và ba cõi, nguyện khắp pháp giới các chúng sanh đều sanh cực lạc thành Phật đạo. Kính lạy Phật Di Đà, con nay xin phát nguyện thường xuyên đảnh lễ Ngài, cho đến lúc lâm chung, thân thể không đau bệnh. Kính lạy Phật A Di Đà, con nay xin phát nguyện thường xuyên đảnh lễ Ngài, cho đến lúc lâm chung, tâm hồn không hôn mê. Kính lạy Phật A Di Đà, con nay xin phát nguyện thường xuyên đảnh lễ Ngài, cho đến lúc lâm chung, không tham đắm ngũ dục. Kính lạy Phật A Di Đà, con nay xin phát nguyện thường xuyên đảnh lễ Ngài, cho đến lúc lâm chung, tâm niệm Phật A Di Đà.
Kính lạy Phật A Di Đà, con nay xin phát nguyện thường xuyên đảnh lễ Ngài cho đến lúc lâm chung xả ly ta bà khổ. Kính lạy Phật A Di Đà, con nay xin phát nguyện thường xuyên đảnh lễ Ngài cho đến lúc lâm chung hưng nguyện về tịnh độ. Kính lạy Phật A Di Đà, con nay xin phát nguyện thường xuyên đảnh lễ Ngài cho đến lúc lâm chung con thấy kim thân Phật. Kính lạy Phật A Di Đà, con nay xin phát nguyện thường xuyên đảnh lễ Ngài cho đến lúc lâm chung Phật phong quang nhiếp độ. Kính lạy Phật A Di Đà, con nay xin phát nguyện thường xuyên đảnh lễ Ngài cho đến lúc lâm chung liên hoa còn hóa sanh. Kính lạy Phật Di Đà, con nay xin phát nguyện thường xuyên đảnh lễ Ngài cho đến lúc lâm chung hoa nở tâm khai ngộ. Kính lạy Phật A Di Đà, con nay xin phát nguyện thường xuyên đảnh lễ Ngài cho đến lúc lâm chung chứng ngộ pháp vô sanh. Kính lạy Phật A Di Đà, con nay xin phát nguyện thường xuyên đảnh lễ Ngài cho đến lúc lâm chung trong viên thành toàn giác. Nam mô Pháp giới tạng thân A Di Đà Phật. Nam mô Pháp giới tạng thân A Di Đà Phật. Nam mô Pháp giới tạng thân A Di Đà Phật. Niệm Phật lễ Phật công đức thù thắng hạnh vô biên thắng phước dài hồi hướng phổ nguyện pháp giới chư chúng sanh. Túc vạn vô lượng quang Phật sáng nguyện tiêu tam chướng trừ phiền não, nguyện đắc trí huệ chân minh liễu, phổ nguyện tội chướng tất tiêu trừ. Thế thế thường hành Bồ Tát đạo, nguyện sanh Tây phương tịnh độ trung, cửu phẩm liên hoa vi phù mộ. Hoa khai kiến Phật ngộ vô sanh, bất thối Bồ Tát vi bản lệ. Nguyện trì thời công đức phổ cập nhất thiết đặng dự chúng sanh, giới cộng thành Phật đạo. Nam mô Tây phương cực lạc thế giới, đại từ đại bi A Di Đà Phật liên tòa chứng minh. Phật nguyện thượng chúc Phật nhật tăng huy, pháp luân thường
luận quốc thời dân an, thế giới hòa bình chúng sanh an lạc. Đệ tử chúng con nguyện đem công đức này hồi hướng trang nghiêm Tây phương Phật Tịnh Độ. Trên đền bốn ơn nặng dưới cứu khổ ba đường, xin hồi hướng oan gia trái chủ trong nhiều đời nhiều kiếp, cũng như hiện tại hữu hình và vô hình. Nếu có ai thấy nghe đều phát tâm Bồ Đề, hết một bao thân này sanh qua cõi cực lạc. Đệ tử chúng con nguyện cầu Đức Phật A Di Đà trấn tích Quang Lâm phong ngọc hào quang, gia hộ đệ tử chúng con biết trước giờ lâm chung thân không tật bền, tâm không hôn mê nhất tâm niệm Phật. Chư Phật và thánh chúng Tây cầm đài vàng tiếp dẫn chúng con vãng sanh về Tây phương cực lạc. Đệ tử chúng con nguyện Đức Quán Thế Âm Bồ Tát Thùy Từ trấn tích Quang Lâm phong ngọc hào quang, gia hộ đệ tử chúng con cùng tất cả chúng sanh thân tâm thường an lạc, tật bệnh tiêu trừ căn lành tăng trưởng phước huệ trang nghiêm, xuân đa các khánh hà bảo bình an thu tống tam tài đông nghinh bách phúc một hậu đắc di đà thọ ký. Đệ tử chúng con nguyện Đức Phật A Di Đà Thùy Từ phóng ngọc hào quang, tiếp dẫn chư hương linh cứu huyền thất tô thập nhị loại cô hồn, ngạ quỷ hà sa hữu vị vô danh hữu danh vô vị, nam nữ thương vong lại đạo Phật tiền thính pháp văn kinh tông sa mê đồ siêu sanh tịnh độ. Phổ nguyện âm siêu dương thời pháp giới chúng sanh tình giữ vô tình đồng sanh cực lạc, đồng kiến di đà đồng ngộ vô sanh đồng thành Phật đạo. Nam mô thầm phương thường trụ tam bảo, từ quý Phật đương quyền chúng sanh thể giới đại đạo pháp vô thường tâm, từ quý Pháp đương quyền chúng sanh thâm nhập kinh tạng trí huệ như hải, từ quy tăng đường quyền chúng sanh thông lý đại chúng nhất thiết vô ngại.
Nam